Xin chào những người theo dõi của Phương Tích Game. Mình thấy trong thời gian qua, rất nhiều bạn muốn mình quay lại thể loại kinh dị. Vì cũng đã lâu rồi chúng ta không có video nào gọi là kinh dị đúng nghĩa. Thì trong lần trở lại này, mình đã chọn một tựa game đầy thách thức. Nó bí ẩn đến mức cho đến nay vẫn chưa hề có lời giải thích rõ ràng. Tuy là trong quá khứ, đây là một con game mà các YouTuber ngày xưa đều đã từng chơi. Và chào mừng các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Ở video này, ta sẽ cùng phân tích cốt truyện đằng sau tựa game Wick. Phiên bản đầu tiên ra mắt vào năm 2015 và sau đó là bản DLC No Way Out ra mắt vào 2016. Tuy là một trò chơi kinh dị đơn giản, nhưng các manh mối trong cốt truyện của nó rải rác khắp nơi dẫn đến các đoạn hội thoại và nhiều nhân chứng khác nhau. Điều khó khăn là chúng ta không thể xác định chắc chắn manh mối nào có trước hoặc có sau. Không có gì rõ ràng về nguồn gốc của những manh mối, chỉ biết rằng chúng là một phần của một câu chuyện phức tạp. Đây là nguyên nhân mà tựa game tuy đã ra mắt được 4 năm, nhưng chưa ai có thể hiểu được hoàn toàn cốt truyện thật sự đằng sau nó. Quyết lấy bối cảnh tại một khu rừng trên núi Todd, gần thị trấn Pine Creek. Khu rừng này được người dân đồn là có ma vào ban đêm. Có lời kể rằng gần 100 năm trước, từng có một gia đình tên là Weaver sống trong khu rừng đó. Nhưng một ngày nọ, một vụ hỏa hoạn bất ngờ xảy ra và cướp đi sinh mạng của cả hai người bố mẹ. Đồng thời những đứa trẻ trong gia đình cũng mất tích một cách bí ẩn. Mọi người trong thị trấn liên tục tìm kiếm những đứa trẻ. Họ đặt những cây nến và đoàn khắp nơi trong khu rừng với hy vọng rằng chúng sẽ giúp những đứa trẻ sống sót. Nhưng một thời gian dài sau đó, chưa hề có ai nhìn thấy những đứa trẻ trở lại. Từ đó, khu rừng xuất hiện những tiếng động kỳ lạ, những âm thanh rên rỉ và những ánh sáng lập lè di chuyển len qua những gốc cây. Những vụ mất tích bí ẩn của những đứa trẻ khác cũng liên tục xảy ra. Đến nay, khu rừng này đã bị niêm phong và không ai dám đến gần nó vào ban đêm. Trong phiên bản đầu tiên của Quick, ta trong vai Sam, một thiếu niên đang tham gia một trò chơi cũng tên là Quick. Nhưng đây là một dạng trò chơi sinh tồn của những đứa trẻ trong các trại hè. Sam cùng với 4 người bạn đã đi đến khu rừng bị đồn là có ma trên núi Todd, và cậu phải ở một mình trong rừng cho đến 6 giờ sáng hôm sau. Với hành trang là một cây nến và bao diêm, trong khu rừng âm u, Sam nhận ra mình đang bị theo dõi và bị truy đuổi bởi những bóng ma kỳ lạ. Đồng thời cậu tìm thấy những vật dụng được cho là thuộc quyền sở hữu của gia đình nhà Weaver khi xưa. Theo đúng luật của trò chơi, Sam sẽ phải sinh tồn đến 6 giờ sáng. Nhưng trong Quick sẽ có hai ending xảy ra. Ending thứ nhất xảy ra khi chúng ta không thu thập hết những đồ vật trong rừng. Thì lúc 5 giờ sáng, một người trong số 3 người bạn còn lại sẽ gọi cảnh sát để tìm kiếm Sam, và họ đã tìm thấy cậu ta. Cậu được xác định là bị chấn thương tâm lý, còn nhóm bạn thì bị phạt bởi hành vi chơi khăm. Ending thứ hai xảy ra khi chúng ta thu thập hết đồ vật trong rừng. Ta sẽ mở khóa thêm một màn chơi dẫn tới 6 giờ sáng. Và ở cuối màn chơi, ta sẽ thấy Sam đứng đối diện với những bóng ma cùng với cánh tay đã tối rữa của cậu. Đồng thời một dòng thông báo hiện lên cho ta biết rằng Sam đã bị lạc trong khu rừng và không bao giờ được tìm thấy. Đó cũng là kết thúc cho bản đầu tiên của Quick. Đến với bản DLC, ta sẽ có thêm câu chuyện của Travis Bruton xảy ra vào năm 2014, một năm trước sự kiện của Sam. Travis là một YouTuber nổi tiếng qua việc nghiên cứu các hiện tượng siêu nhiên, và mục đích của cậu đến khu rừng này cũng là để khám phá về bí ẩn của gia đình nhà Weaver. Trong khu rừng, Travis tìm thấy 5 ngôi mộ và đưa những món đồ trên mộ đến những vị trí khác nhau. Cậu ta cũng bị truy đuổi bởi những bóng ma, và đến cuối cùng, Travis chạy vào được một căn nhà gỗ. Sau khi nhìn thấy tờ giấy ghi dòng chữ No Way Out, thì cậu bị ai đó lấy xẻng đập vào đầu. Hình ảnh cuối cùng mà ta thấy là một con quạ đang mổ vào chiếc camera dính máu. Vậy là sau khi tìm hiểu tất cả diễn biến trong bản gốc và bản DLC của Quick, ta sẽ thấy đây là 3 vụ án mạng được lồng ghép vào nhau. Thứ nhất là vụ án của gia đình nhà Weaver, thứ hai là của YouTuber Travis Bruton, và thứ ba là của Sam. Dựa vào những bằng chứng và chi tiết trong trò chơi, ta biết rằng vụ hỏa hoạn của gia đình Weaver xảy ra vào năm 1924. Gia đình họ gồm 7 người, gồm người mẹ Mary Weaver, người cha John Weaver, cùng 5 người con lần lượt là Benjamin, Caleb, cặp sinh đôi Tim Tom và cô em út Lillian. Người cha John sau khi giải ngũ từ năm 1918 đã trở về với khuôn mặt bị biến dạng. Điều này được xác định trong cảnh ông ta treo cổ tự tử trong nhà kho, và hành động treo cổ này cũng đặt ra giả thuyết rằng John Weaver đã chết trước khi vụ hỏa hoạn xảy ra. Điều đó có nghĩa là người nào đó đã đem xác John từ kho về nhà trước khi căn nhà bị cháy. Còn một món đồ khác cũng liên quan đến John, đó là chiếc mặt nạ chống khí độc. Đây có thể là manh mối cho việc John đã hít phải một dạng khí độc nào đó khi tham gia chiến tranh. Đến với người vợ Mary Weaver,
được xác định là một người sùng đạo thông qua lời kể của một nhân chứng tên là Edward. Mary có niềm tin với nhà thờ, đi lễ mỗi chủ nhật và cầu nguyện hàng đêm. Cô cũng được xác nhận là đã chết trong vụ hỏa hoạn. Trong các manh mối, ta tìm được bức ảnh chụp cả 5 đứa trẻ trong một dịp lễ Halloween. Và cả 5 đứa này rõ ràng cũng chính là những bóng ma đã truy đuổi Travis và Sam. Có một mâu thuẫn là trong tờ báo nói về vụ hỏa hoạn năm 1924, không hề nhắc đến hai đứa trẻ sinh đôi Tim và Tom. Chúng gần như không được bất kỳ người dân nào nhớ đến, hoặc có thể là gia đình Weaver đã cố tình che giấu sự tồn tại của chúng. Ba người con còn lại thì khác. Người dân trong thị trấn đều biết đến chúng không chỉ khuôn mặt mà còn cả tính cách. Benjamin nổi tiếng xung đạo và luôn tham dự trại hè mỗi năm. Caleb là một vận động viên điền kinh, chiến thắng nhiều cuộc thi. Cô con gái út Lillian thì được mọi người nhắc đến như là một đứa trẻ sôi nổi và tinh nghịch. Trong bức ảnh chụp những đứa trẻ, ta sẽ thấy Tim và Tom đứng gần nhau. Tim có vẻ tự tin, còn Tom thì ngược lại. Trong tờ báo, ta sẽ thấy tuổi của những đứa trẻ lần lượt là Benjamin 14 tuổi, Caleb 9 tuổi và Lillian 5 tuổi. Tim và Tom thì không rõ bao nhiêu tuổi, nhưng với vóc dáng của chúng thì không thể lớn tuổi hơn Caleb. Vậy có thể suy luận là Benjamin và Caleb đã được sinh ra trước khi John nhập ngũ, và sau khi John giải ngũ về thì gia đình Weaver có thêm 3 người con là Tim, Tom và Lillian. Ta có một manh mối rằng sau khi Mary sinh hai người con Tim và Tom, mục sư James đã thấy chúng mắc một căn bệnh lạ và nói với Mary đó là dấu hiệu của tội lỗi. Điều đó khiến cho Mary tin rằng mình đang bị tội lỗi và liên tục tìm cách xóa bỏ nó thông qua những buổi lễ và những lời cầu nguyện vào ban đêm. Trong một bí ẩn của trò chơi, ta sẽ tìm thấy nhà thờ của mục sư James, và khi nhìn vào bức hình thánh giá, nó sẽ lật ngược lại. Điều này ám chỉ rằng mục sư James cũng đang mang tội lỗi nào đó. Trong lời khai của nhân chứng Edward, ta sẽ biết rằng sau vụ hỏa hoạn của gia đình Weaver, thì một thời gian không lâu sau đó, nhà thờ cũng cháy rụi và mục sư James mất tích khỏi thị trấn. Sau khi liên kết các chi tiết, có vẻ vụ án của gia đình Weaver sẽ xảy ra như sau. Trước khi nhập ngũ, John và Mary có hai người con là Benjamin và Caleb. Sau khi John giải ngũ năm 1918, trở về với khuôn mặt bị biến dạng, John sống tách biệt với mọi người. Trong năm đó, cặp sinh đôi Tim và Tom ra đời. Điều đáng buồn là khi sinh ra, cả hai đứa trẻ đều mang khuôn mặt dị dạng. Nguyên nhân là do khi tham gia chiến tranh, John đã chịu ảnh hưởng của khí độc. Đây là lý do tại sao chỉ có Tim và Tom đeo mặt nạ, còn những đứa trẻ khác thì không. Trở lại với câu chuyện, Mary đưa hai đứa trẻ mang khuôn mặt dị dạng đến gặp mục sư James thì bị ông ta xua đuổi, nói rằng cặp song sinh là tạo vật của tội lỗi và bắt Mary phải sám hối. Mary vốn là người sùng đạo, nghe mục sư James nói vậy, liền ngày đêm cầu nguyện, đọc kinh sám hối tội lỗi, đồng thời cũng che giấu sự tồn tại của Tim và Tom. John có vẻ cũng biết điều này vì ông ta cũng là một người sùng đạo. 5 năm sau, khi cô con út Lillian được 4 tuổi, Mary đưa cặp sinh đôi Tim và Tom lúc này đã 5 tuổi đến gặp mục sư James một lần nữa. Nhưng lần này ông ta nói với Mary rằng cách duy nhất để giải trừ tội lỗi của cô là phải từ bỏ chúng. Mary đã dẫn Tim và Tom vào rừng và đẩy chúng xuống giếng nước, đồng thời nói dối với John rằng hai đứa trẻ đã bị gấu ăn thịt. Chính vì thế, John luôn cảnh giác với khu rừng và nhắc nhở các con không bao giờ được vào rừng. Một năm sau, thảm kịch xảy ra. Vào một ngày Chủ nhật, khi Mary đang ở nhà thờ, cô con gái út Lillian lúc rong chơi thì vô tình rơi xuống giếng nước. Đến khi John vớt xác con mình lên, thì ông cũng tìm được xác của hai đứa trẻ khác. Đó chính là Tim và Tom. Nhận ra mình đã bị Mary lừa bấy lâu nay, John đi đến nhà kho và treo cổ tự tử. Mary khi từ nhà thờ trở về phát hiện ra chồng và con mình đã chết. Cô ta phát điên, truy đuổi Caleb và Benjamin, đồng thời chôn sống chúng. Sau đó, Mary đưa xác John vào nhà, thiêu rụi cả ngôi nhà và chết trong vụ hỏa hoạn. Sau khi dập lửa, họ chỉ tìm thấy xác của John và Mary, còn những đứa trẻ thì đã mất tích. Nhưng chúng ta đều biết, xác của chúng hiện đang nằm dưới đất hoặc dưới giếng. Cảnh sát không thể tìm ra nguyên nhân dẫn đến vụ hỏa hoạn và vụ án dần đi vào quên lãng. Người trong thị trấn đã xây nên 5 ngôi mộ tương ứng với 5 thành viên trong gia đình Weaver và đặt trên mộ những món đồ còn sót lại sau vụ cháy, với hy vọng rằng những bóng ma sẽ siêu thoát. Nhưng các vụ mất tích vẫn diễn ra. Một thời gian sau, mục sư James nhận thấy tội lỗi mình đã gây ra khiến cho một gia đình phải chết. James đã bị ám ảnh bởi bóng ma của những đứa trẻ nhà Weaver, khiến ông ta phải đốt nhà thờ và bỏ trốn. Đó là tất cả suy luận của mình về thảm kịch nhà Weaver. Nhưng hãy nhớ, đây mới chỉ là vụ án đầu tiên. Bây giờ hãy đến với vụ án thứ hai, vụ mất tích của YouTuber Travis Bruton.
Vụ án này đơn giản hơn rất nhiều so với vụ nhà Weaver. Dựa vào báo cáo mất tích, chúng ta có Travis Bruton, hay còn gọi là T. Booper, 15 tuổi, một YouTuber chuyên nghiên cứu về các hiện tượng siêu nhiên. Travis còn hợp tác với một người bạn tên là Duncan. Họ hợp tác với nhau để tạo nên một trang web tên là playwith.com. Đây là một trang web có thật ở ngoài đời, mà thật ra bên trong nó cũng không có gì, nên chúng ta cũng không cần phải bàn đến nó. Vào đêm Halloween năm 2014, sau bữa tiệc, Travis đã một mình đi đến khu rừng trên núi Todd để quay video tìm hiểu về thảm kịch nhà Weaver. Travis sử dụng chiếc chìa khóa cậu tìm thấy trong một căn nhà gỗ để mở cổng đi vào khu rừng. Tại đây, cậu tìm thấy những ngôi mộ và đem những món đồ trên mộ đặt vào những vị trí khác nhau. Có vài ý kiến cho rằng việc làm của Travis đã khiến cho những bóng ma tức giận và truy đuổi cậu ta. Nhưng theo giả thuyết của mình, thực chất những nhân vật mà chúng ta điều khiển không hề bị truy đuổi. Nếu thật sự có một bóng ma đang săn đuổi, thì tại sao Travis không rời khỏi khu rừng ngay từ đầu? Cậu ta là người giữ chìa khóa cổng, nên hoàn toàn có thể rời đi bất kỳ lúc nào. Điểm vô lý đó chính là manh mối để ta có thể hiểu rằng những bóng ma trong tựa game Quake chỉ thể hiện cho nỗi sợ của nhân vật chính, chứ không phải là thứ đang săn đuổi họ. Bóng ma trong trò chơi chỉ là chướng ngại của chúng ta, những người đang chơi game. Chúng ta phải vượt qua chướng ngại vật để hoàn thành trò chơi. Nó là cấu trúc của trò chơi, chứ không phải là bản chất của cốt truyện. Khi mà Travis trở lại căn nhà gỗ, thì cậu ăn ngay một xẻng vào đầu. Rất nhiều người nghĩ rằng hung thủ chính là một trong những đứa trẻ đã chết. Nhưng hãy suy nghĩ kỹ lên một chút. Nếu hung thủ là một trong những đứa trẻ đã chết, thì việc tấn công lén lút từ phía sau rất vô lý. Vì toàn bộ bản DLC, những bóng ma hầu như đều tấn công một cách trực diện, nên kẻ tấn công Travis bằng xẻng rõ ràng là một người khác. Trong căn nhà gỗ lúc Travis bị tấn công, có vẻ cũng sáng hơn lúc đầu rất nhiều. Nên chắc chắn trong căn nhà lúc này cũng có người, và rõ ràng nếu là bóng ma thì không cần phải sáng như vậy mới có thể giết người. Tình nghi duy nhất trong vụ án này chỉ có một, và người này cũng rõ ràng là hung thủ đã giết Travis. Đó chính là Duncan. Vì trong chiếc điện thoại vỡ của Travis có một tin nhắn thoại của Duncan nói về việc mâu thuẫn giữa hai người họ. Qua đoạn tin nhắn thoại, ta sẽ thấy Duncan tỏ vẻ rất tức giận vì Travis lấy hết công lao của mình. Có một điểm rất vô lý là Travis đi một mình vào khu rừng bị đồn là ma ám mà không kể với bất kỳ ai. Chắc chắn Travis phải kể với Duncan và hẹn cậu ta gặp mình vào buổi sáng. Nhưng Travis không hề biết Duncan có ý định giết cậu. Sau khi giết Travis, Duncan chôn xác cậu ta trong khu rừng. Cho đến sáng hôm sau, mẹ của Travis báo cảnh sát về việc mất tích của con mình, và vụ án tiếp tục đi vào quên lãng. Thật ra vụ án này đi vào quên lãng cũng đúng, vì có lẽ cảnh sát trong thị trấn này tệ đến mức không tìm thấy một manh mối hay chứng cứ nào ra hồn. Tất cả manh mối mà mình có trong vụ án của Travis được thu thập bởi một người đã chết. Đó chính là Sam, cũng là nhân vật chính trong vụ án thứ ba mà chúng ta sẽ phân tích. Vụ án của Sam xảy ra vào năm 2015. Sam đi cùng 4 người bạn, 2 nam 2 nữ, vào khu rừng trên núi Todd và bị bỏ lại cho đến 6 giờ sáng. Đồng thời câu chuyện của Sam dẫn cho ta hai ending khác nhau. Một là Sam được cứu lúc 5 giờ, và hai là Sam thấy mình đã chết lúc 6 giờ. Vậy thì đầu tiên chúng ta cần phải biết ending nào là điều thật sự đã xảy ra. Thì trong danh sách các achievement của trò chơi, sau khi hoàn thành giờ thứ 6, ta sẽ nhận được một achievement mang tên tiết lộ sự thật. Điều này cũng đồng nghĩa với việc ending mà Sam thấy mình đã chết chính là điều đã xảy ra. Trong vụ án của Travis, mình đã nói rằng hành động truy đuổi của các bóng ma chỉ là một phần trong cấu trúc trò chơi. Và trong vụ án của Sam, điều đó vẫn không thay đổi. Có một điều mà các bạn nên biết rằng Sam mắc bệnh sợ bóng tối. Chứng tỏ điều này là khi chúng ta tắt nến đi, các bóng ma sẽ xuất hiện nhiều hơn. Hình ảnh bắt đầu mờ dần và âm thanh trở nên kinh dị hơn. Vậy thì ai là người đã giết Sam? Mọi chuyện đơn giản như sau. Sam không hề bị nhóm bạn bỏ lại khu rừng. Đúng hơn là Sam chẳng hề có nhóm bạn nào cả. Những đoạn hội thoại chúng ta thấy ở đầu trò chơi thực chất không hề xảy ra. Điều xảy ra duy nhất chính là những đoạn hội thoại ở cuối ending lúc 6 giờ. It was a long time ago. The house burned down. The parents died, but their kids' bodies were never found. Creepy. That's messed up. Their kids used to play in the woods. Then one by one, disappeared. People used to come up here and leave stuff in case the kids were still alive. They left candles burning, but the candles moved in the night. Really? Nobody would let their kids come up here after that. Like that poor kid last year? Maybe they ran away? No, it was our friend who disappeared. What? Did you see that? Something's out there. Ta sẽ thấy đây là đoạn hội thoại của 4 người, 2 nam 2 nữ, nói chuyện với nhau khi đang đi trong rừng. Một trong số 2 người nam chính là Duncan, vì họ là bạn của Travis.
đứa trẻ mất tích 1 năm trước, không hề có Sam trong câu chuyện của họ. Trong trò chơi, khi đứng gần cái giếng một thời gian, ta sẽ thấy một bàn tay thối rữa với lên thành giếng. Đây chính là cánh tay phải của Sam. Theo giả thuyết của mình, Sam cũng là một cậu bé bị mất tích trong khu rừng này. Cậu bị giết và ném xuống giếng suốt quá trình điều khiển Sam trong trò chơi. Đó không phải là điều Sam thật sự trải qua, mà chỉ là tưởng tượng của cậu ở cõi chết. Sam tìm cách lý giải cho cái chết của mình, nhưng sự thật cậu không chết bởi những bóng ma, mà chết do bị giết bởi con người. Trong đoạn cuối khi Sam gặp những đứa trẻ, ta sẽ thấy Lillian đưa tay ra giống như đang mời Sam tham gia vào nhóm của mình. Có lẽ vì chúng đồng cảm với hoàn cảnh của Sam lúc này. Hành động mời gọi đó có thể nói giống như một tia sáng thắp lên giữa vô số những bất hạnh đau khổ và bóng tối mà những đứa trẻ đã trải qua khi còn sống. Và đó là giả thuyết của phân tích game cho cốt truyện của tựa game Quick. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment bên dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bấm like một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.